Ở Việt Nam, người Việt đọc Kiều như đọc ca dao, vì Kiều được viết bằng thể lục bát quen thuộc của ca dao, cho nên ở Việt Nam người ta đọc ca dao hầu như mỗi ngày. Và truyện Kiều rất dễ trích dẫn trong mọi hoàn cảnh, lúc buồn cũng như lúc vui. Không có tác phẩm nào nổi bật về tính dân tộc như là truyện Kiều, vì nó rất quen thuộc. Nó là ngôn ngữ, không phải là ngôn ngữ văn chương bác học, mà còn là ngôn ngữ ở đầu môi của mọi người. Khi mà họ gặp một tình cảnh nào đó vui hay buồn, họ đều có thể đọc Kiều. Có thể nói là truyện Kiều mang tính dân tộc ngay từ hình thức của nó là giống như ca dao, lục bát. Điểm thứ hai là Kiều là một nhân vật mà trải qua rất nhiều khổ nạn. Nó cũng giống như dân tộc Việt, hết nạn ấy đến nạn kia. Nguyễn Du luôn đề cao cái gọi là tâm. Chữ tâm kia mới bằng 3 chữ tài. Thì chữ tâm hay chữ tấm lòng ở trong Kiều nó rất thích hợp, rất là phù hợp với tư tưởng của người Việt. Người Việt Nam không phải là một dân tộc của triết học, mà người Việt Nam thiên về tình cảm. Cái đó nó quyết định cái ứng xử của con người. Ứng xử của Kiều là dựa vào chữ tâm, chứ không phải là những tính toán suy lý. Chính điều đó khiến cho người Việt Nam bắt gặp ở Kiều một hình ảnh, một cái hình tượng mà điển hình cho dân tộc tính. Đến bây giờ Kiều vẫn là một tác phẩm quan trọng. Lý do là nó nói lên nhiều điều giống như là tiên phong đi trước thời đại, cho nên nó rất thích hợp với bây giờ. Ví dụ Kiều có thể nói là một cô gái rất hiện đại, chứ không phải là một cô gái của thời xa xưa. Ví dụ như khi yêu thì Kiều bộc lộ hết mình, cái đó rất hiện đại. Quan niệm về tình yêu của Kiều tuy là vẫn giữ theo truyền thống, nghĩa là nề nếp, không có vượt qua ranh giới, nhưng việc mà Kiều yêu và xăm băng lối vườn khuya một mình, băng qua cái vườn khuya và ban đêm để đến với người yêu, Kiều có nhiều cái mới. Đó là điểm thứ nhất, là rất táo bạo trong tình yêu. Và cái điểm thứ hai là Kiều rất là tự tin. Cô có một thái độ gần như là quyết đoán về cuộc đời mình. Ví dụ như là gia đình gặp nạn, Kiều quyết định bán mình chuộc cha. Đó là cái tính rất là quyết đoán, không phải là thụ động như những cô gái ngày xưa. Nói tóm lại là ở Kiều có một cái tính chất mà rất là linh động, rất là quyết đoán của phụ nữ ngày nay. Và cái mới của truyện Kiều nữa là vào một cái thời đại mà có thể nói là vua chúa là một cái quyền lực khổng lồ. Thế nhưng mà trong Kiều đã có một cái nhân vật là Từ Hải chống lại triều đình. Cho nên đến nay người ta vẫn thấy trong Kiều những cái tư tưởng mới mẻ giúp cho chúng ta có thể sống trong cái thế kỷ này, chứ không phải là đầu thế kỷ 19. Mà đến bây giờ những giá trị đó vẫn còn nguyên vẹn, nghĩa là tinh thần phản kháng của Từ Hải, sự linh động quyết đoán của Kiều. Chữ Trinh là một cái chữ đặc biệt, rất khó mà dịch sang tiếng nước khác. Thế mà Kiều sau khi làm điếm 15 năm vẫn tự tin nói với Kim Trọng là chữ Trinh còn một chút này. Và cái ý thức về phẩm giá của người phụ nữ đó, ở Kiều rất lớn. Cho nên người phụ nữ ngày nay vẫn có thể nhìn thấy ở Kiều những đức tính quý báu của thời hiện đại. Đấy là cái đặc sắc của truyện Kiều, mà nó vẫn có thể đứng giữa thế kỷ 21.